Cây nhót phát triển đầy trái. Tôi nhìn thấy hàng xóm phun thuốc trừ sâu lên cây nhót nhà tôi. Tôi tốt bụng khuyên những người trong làng đừng hái trộm nữa. Vậy mà họ mắng tôi là keo kiệt. Thế là tôi quyết định chặt cây và dựng tường. Sau đó, người trong làng bị ngộ độc. Họ lại chạy đến nhà tôi gây sự. Trong lúc hỗn loạn, bà nội tôi bị xô ngã xuống và rồi qua đời. Cô bác cũng tức giận mà cũng quyên sinh. Khi mở mắt ra lần nữa, tôi quay trở lại đúng thời điểm hàng xóm đang phun thuốc trừ sâu lên cây nhót. Ngày hôm đó, nhìn bóng dáng lén lút ngoài cửa sổ, tôi lôi điện thoại ra, lặng lẽ quay lại toàn bộ cảnh tượng Cát Thúy Hương đang phun thuốc trừ sâu. Để đề phòng họ bắt được điểm yếu của tôi còn cẩn thận viết một biển cảnh báo treo lên cây. Buổi chiều, quả nhiên có vài người trong làng chở lúc nhà tôi không có ai, mang giỏ đến trộm nhót. Họ thực sự đến rồi. Nhìn thấy dì Nhị Cường và vợ chồng ta ngoại tử hăng hái hái nhót. Họ còn bẻ cả cành cây, làm rơi đầy xuống đất. Tôi lấy điện thoại ra, tìm số của trưởng thôn. Nhờ ông ấy thêm tôi vào nhóm chat của làng, nơi mọi người thường nhận thông báo. Sau khi vào nhóm, tôi lập tức gửi một bao lì xì lớn, nên lập tức làm mọi người tò mò mà nhảy vào xem. Tiểu Bắc lần này phát tài ở đâu mà tự dưng lại phát lì xì lớn thế này. Bao lì xì này là bà nội tôi bảo tôi phát. Thật là xin lỗi mọi người. Mọi năm, nhót nhà tôi chín, đều mời cả làng đến ăn thoải mái. Năm nay, nhót bị bà Cát Thúy Hương bên cạnh phun thuốc trừ sâu. Bà nội tôi sợ người ta ăn vào bị ngộ độc, nên bảo tôi phát lì xì nhắc nhở mọi người. Xin mọi người gọi điện về nhà, nhắc người thân đừng hái nhót mang về ăn, trên đó có thuốc trừ sâu. Báo giúp cả nhà một tiếng nhé. Nhớ là nhót có thuốc đấy. Đừng để người nhà mình ăn nhót. Cát Thúy Hương này đúng là không bình thường. Tự dưng lại phun thuốc trừ sâu lên cây nhót nhà người ta. Chẳng lẽ bà ấy muốn đầu độc cả làng chúng ta sao? Bà già độc ác này thật không chịu nổi. Thấy người khác tốt hơn là không chịu được à? Tiểu Bắc này, mau gọi bố mẹ cháu về mà tìm bà ấy tính sổ đi. Chính là mấy cây ở nhà Tiểu Bắc. Năm nào cũng giải khát, hàng nghìn cân nhót Nhật. Bây giờ nhót Nhật đắt lắm. Ở chỗ mình, 1 cân tận 6 đồng đấy. Nhà cậu hái hết số nhót ấy đem bán, ít nhất cũng kiếm được vài nghìn. Vậy mà vẫn đi trộm vặt làm gì? Ngoài cửa sổ, Tam ngoại tử đã treo lên cây nhót Nhật, vừa hái nhót vừa nhét đầy miệng. Bên cạnh còn có dì Nhị Cường, liên tục nhét nhót vào miệng cháu trai bà ấy. Những quả nhót Nhật ở gốc cây nhà tôi vốn đã bị phun thuốc trừ sâu, đã bị hái sạch sẽ. Tôi vội vàng gọi điện cho bố. Bố mau về nhà đi. Ở nhà xảy ra chuyện rồi. Bà Thúy Hương hàng xóm phun thuốc trừ sâu lên cây nhót nhà mình. Con đã nhắn trong nhóm rồi, nhưng không biết nhà ai không thấy thông báo, lại đi trộm nhót nhà mình. Lỡ ăn phải có chuyện gì thì sao? Nghe lời tôi nói, bố mẹ và bà nội vội vã bỏ công việc đồng áng, chạy gấp về nhà. Tiểu Bắc, có chuyện gì thế? Ở trường bị ai bắt nạt à? Sao tự dưng lại về thế này? Không ai bắt nạt con cả. Con chỉ bị sốt thôi. Cô giáo sợ bị lây cho các bạn khác, bảo con về nhà nghỉ vài ngày, đợi khỏi sốt thì đi học lại. Bố mẹ con chẳng kịp đi giày, đã hớt hải chạy đi tìm người trong làng. Đáng tiếc là đã muộn. Lúc bố tôi đến nơi, người của hai nhà kia đã sùi bọt mép. Người thân của họ vội vàng lái xe chở đến trạm y tế. Nhưng khi đến nơi, cháu trai nhà Nhị Cường đã không còn thở. Tam ngoại tử ăn nhiều nhất. Lúc đưa đến nơi, người cũng gần như không qua khỏi. May mắn là vợ của Tam ngoại tử và dì Nhị Cường được cứu sống. Con trai mỗi tháng gửi cho bà 2.000 đồng. Nhà mình thiếu ăn đến mức đó sao?
Sao bà còn phải đi trộm chứ? Bây giờ tốt rồi. Cháu mất rồi. Xem bà làm thế nào giải thích với con dâu đây. Kiếp trước vì một cây nhót, cả nhà tôi chịu cảnh thê thảm. Lần mở mắt này, tôi trở lại ngày hôm ấy. Hôm mà hàng xóm xịt thuốc lên cây nhót nhà tôi. Kiếp này tôi phải cố gắng ngăn lại mọi thứ. Đều là lỗi của bà. Cháu tôi ăn nhót nhà các người, mới bị độc chết. Mạnh, anh đánh tôi làm gì? Mau đi tìm nhà Tiểu Bắc mà tính sổ đi. Tính cái gì mà tính? Thuốc trên nhót là bà già Cát Thúy Hương phun lên đó. Đúng, chính bà ta hại chết cháu tôi. Cả đời bà ta không có số sinh con trai, sinh 3 đứa con gái phá của. Đến cháu nội cũng không có. Chắc chắn bà ta ghen tị vì tôi có cháu, cố ý bỏ độc để hại chết cháu tôi. Hai vợ chồng nghiến răng nghiến lợi, như muốn ăn sống nuốt tươi bà Cát Thúy Hương. Giường bệnh bên cạnh, mẹ già của ta ngoại tử cũng túm tóc con dâu, liên tiếp tát mấy cái thật mạnh. Đồ lười biếng. Sao chổi? Lúc trước tôi không nên mùi lòng để Tam Tam cưới cô vào nhà. Tam Tam thích ăn nhót, cô trồng vài cây thì có sao đâu. Đồ lười biếng, không chịu trồng lấy, cứ phải đi ăn trộm. Tang của tôi khổ quá, bị cô, sao chổi, hại chết rồi. Các người mau đi tìm bà Cát Thúy Hương. Lỗi tại bà ấy phun thuốc vào cây nhót nhà tôi. Tất cả đều là lỗi của bà ấy. Hai nhà nhìn nhau, chạy thẳng đến nhà Cát Thúy Hương. Tôi đi theo và gọi điện báo cảnh sát. Hello, tôi muốn báo án. Có người cố ý đầu độc cây nhót nhà tôi. Làng chúng tôi đã có 2 người ăn nhót, không còn thấy mặt trời nữa rồi. 2 gia đình khiêng xác xông vào nhà Cát Thúy Hương, la lối om sòm, la hét ầm ĩ, đòi bồi thường tiền bạc. Hừ, họ ăn nhót nhà Tiểu Bắc mới không nhìn thấy mặt trời được. Các người đi tìm bà nội Tiểu Bắc mà tính sổ đi. Chắc chắn nhà họ keo kiệt, không muốn cho dân làng ăn nhót nhà mình, nên mới cố tình xịt thuốc vào cây nhót. Chính nhà Tiểu Bắc hại chết người nhà các người. Các người đi tìm nhà họ mà đòi bồi thường đi. Chính bà xịt thuốc vào cây nhót nhà Tiểu Bắc, mới làm Tam nhà tôi ăn phải rồi đi luôn. Bà còn đứng đây dựng chuyện hại người. Chúng tôi đã xem video rồi. Video gì? Tôi không biết. Bà Thúy Hương, nhà chúng tôi đâu có làm gì bà đâu, phải không? Tại sao bà lại hại tôi như vậy? Nhà ai mà không biết. Dân làng năm nào cũng đến nhà tôi hái nhót ăn. Thế mà, bà lại cố tình lén lút xịt thuốc lên cây nhót nhà tôi. Có phải bà định đầu độc chết dân làng không? Rồi vu oan cho bố mẹ tôi. Tôi không có xịt thuốc trừ sâu. Trong bình xịt đó không phải là thuốc trừ sâu, mà chỉ là nước múc từ sông lên thôi. Tôi thấy cây nhót nhà cậu hơi khô. Tôi bụng xịt ít nước giúp, vậy mà cũng không được sao. Ngay lúc đó, bên ngoài đột nhiên vang lên tiếng còi xe cảnh sát chói tai. Tôi cười nhạt một tiếng, cất điện thoại vào túi, nhường đường cho cảnh sát vừa đến. Rốt cuộc bà xịt thuốc trừ sâu hay xịt nước? Đến đồn cảnh sát mà giải thích đi. Tôi tin cảnh sát nhất định sẽ điều tra rõ ràng, đòi lại công bằng cho người đã khuất. Không, tôi không đi đồn cảnh sát. Người không phải do tôi hại chết, là họ tham ăn, cứ đòi ăn trộm nhót của tôi. Chuyện đó liên quan gì đến tôi? Cát Thúy Hương vùng vẫy nhưng vẫn bị cảnh sát ép lên xe. Nhà họ Cát cũng bị căng dây phong tỏa. Cảnh sát điều tra, nhanh chóng tìm thấy bình xịt thuốc trừ sâu trong nhà họ Cát.
Tiểu Bắc, cậu biết rõ Cát Thúy Hương. Xịt thuốc trừ sâu lên cây nhót nhà mình. Vậy tại sao không ăn lại? Vì lúc đó tôi đang bị sốt, không còn chút sức lực nào. Hơn nữa, bà Cát Thúy Hương luôn gây gổ với nhà tôi. Lúc đó không ai ở nhà. Tôi sợ bà ấy đánh mình. Nên tôi đã quay lại video, rồi đăng video lên nhóm để thông báo với mọi người. Tôi còn cố ý làm một tấm biển cảnh báo treo lên cây. Cuối cùng không vòng vo. Cảnh sát áp giải Cát Thúy Hương lên xe rồi rời đi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Đừng quên đăng ký kênh và thích video nhé.